nghi thức thành hôn cho Đoan Ngương. Ngay giây phút này, Khánh Lê xin được trân trọng mời tất cả quý vị, chúng ta hãy cùng ổn định chỗ ngồi và hãy cùng hướng mắt lên trung tâm hôn trường và cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để chương trình nghi thức tân hôn chúng tôi xin phép bắt đầu. Xin hân hoan chào mừng toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc cưới trưa hôm nay. Xin hân hoan chào mừng toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc cưới trưa hôm nay. Lời nói đầu tiên cho Khánh Linh xin được thay lời cho anh em trong ban nhạc Trí Dũng xin gửi đến tất cả quý vị lời mến chúc sức khỏe thành đạt và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị hay họ, thưa quý vị khách quý thân mến, có thể thấy mấy và tình yêu hôn nhân là một sự kiện quan trọng hạnh phúc của cả một đời người, và đó cũng chính là niềm hạnh phúc ngọt ngào mà có những đôi lực hay họ. Thưa quý vị khách quý thân mến, có thể nói mái ấm gia đình là một tế bào của xã hội và tình yêu hôn nhân là một sự kiện quan trọng hạnh phúc của cả một đời người, và đó cũng chính là niềm mơ ước khát khao, niềm hạnh phúc ngọt ngào mà của những đôi lứa đã và đang yêu nhau ngày đêm mơ ước chờ đợi. Có câu nói rằng anh còn son, em cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà. Và niềm mơ ước khát khao ấy đã chính thức trở thành hiện thực đối với chú rể Đức Thiệu cùng cô dâu Lệ Giang trong buổi tiệc mừng ngày hôm nay trước sự chứng nhân của tất cả quý vị cùng chung vui. Kính thưa quý vị, từ tình yêu đi đến hôn nhân thì đôi ngưng của chúng ta đã cùng trải qua thời gian yêu thương tìm hiểu nhau, đã chính thức chinh phục được mọi cảm xúc cùng bậc của tình yêu, và cuối cùng đã chính thức chinh phục được đỉnh cao của tình yêu, đó chính là chinh phục được tình cảm yêu thương của ông bà, cha mẹ hai bên gia đình. Và ngày hôm nay là một ngày lành tháng tốt, Đoan Ngương đã được hai bên gia đình tác hợp đưa chuyến xe mang biển số hạnh phúc của anh chị gặp bến bờ yêu thương. Và Khánh Linh tin chắc rằng cuộc sống của chúng ta không còn gì có thể tươi đẹp và hạnh phúc hơn khi chúng ta yêu và được yêu. Và niềm vui ấy sẽ được nhân lên gấp nhiều lần khi được cùng người mình yêu nắm tay nhau bước lên ngưỡng cửa hôn nhân, xây nên mái ấm gia đình tình yêu và hạnh phúc. Thế mới biết trăm hoa đua nở một giờ không bằng một phút đợi chờ hôm nay. Ngay giây phút này, Khánh Linh xin được trân trọng mời tất cả quý vị hãy cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón đôi Ngương thật đẹp, đó chính là chú rể Đức Thiệu cùng cô dâu Lệ Giang. Em là ai giữa cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trong nhau tin nhau ngọt ngào. Sao đất ta cứ mãi ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương? Đừng gãi chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được xa anh đôi. Thông mơ lớn hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra đua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chưa chết cho em một đời về sau, mãi vững tin cho em một bờ vai ấm mềm khi em yếu lòng, khi em mỏi mệt. Anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Do you wanna marry me? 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 Em là ai giữa cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trong nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương? Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sáng một dấu vết đã hay mưa mai sau. Dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra đua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chắc chắn cho em một đời về sau, mãi vững tin cho ra một bờ vai ấm mềm khi giang yếu lòng, khi giang mỏi mệt.
mệt, chiều vẫn mãi mắt cơ và loài dài. Do you wanna marry me? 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 Xin tất cả quý vị hãy cùng dành một tràng pháo tay cho chú rể giới thiệu cùng cô dâu Lệ Giang. Và kính thưa quý vị, trong ngày vui hôm nay thì chắc hẳn rằng đôi Ngương thật hạnh phúc khi có sự hiện diện của tất cả quý vị đông đủ trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và trong ngày hôm nay trên sân khấu của chúng ta sẽ thật sự hạnh phúc và đông đầy ý nghĩa hơn khi có sự hiện diện của song thân phụ mẫu của cô dâu cùng chú rể chứng kiến trong buổi tiệc mừng này. Chính vì lẽ đó, Khánh Linh xin được trân trọng giới thiệu về phía họ tộc nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu ông Vũ Công Thành cùng bà Trần Thị Hồng là song thân phụ mẫu của chú rể Vũ Đức Thiệu. Xin được trân trọng kính mời ông bà cùng tiến lên sân khấu. Đồng tiến bước, Khánh Linh cũng xin được trân trọng giới thiệu về phía họ tộc nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu ông Trần Đình Trọng cùng bà Ngô Thị Ngọc Thúy là song thân phụ mẫu của cô dâu Trần Hoàng Lệ Giang. Cũng xin được trân trọng kính mời hai vị chúng ta cùng tiến lên sân khấu. Trong ngày vui hôm nay thì Khánh Linh cũng xin được trân trọng giới thiệu về đại diện của họ tộc nhà trai là bác Phước, vị đại diện của họ tộc nhà gái là bác Hoàng. Cũng xin mời hai vị đại diện chúng ta cùng tiến lên sân khấu. Và xin quý vị trong hôn trường chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để nhiệt liệt chào mừng các vị chủ hôn trong buổi tiệc ngày hôm nay. Thưa quý vị khách quý thân mến, một lần nữa Khánh Linh xin được trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị nhà trai bên gái cùng đôi Ngương xin cúi đầu ra mắt chào toàn thể quý vị. Và để đáp lại tấm thân tình cực, quý vị đã nhấn chút thời gian quý báu của mình đến chung vui cùng với gia đình trong buổi tiệc trưa hôm nay. Về phía về đại diện họ tộc nhà trai là bác Phước cũng sẽ có đôi lời xin được trân trọng kính mời. Vì đại diện bên họ nhà gái, cũng là đại quý vị hiện diện trong lễ tiệc cưới của con trai của ông bà Vũ Công Thành ngày hôm nay. Để quý vị đến tham dự lễ cưới này đã chứng tỏ được cái tình thương yêu quý vị dành cho gia đình ông bà Thành cỡ nào. Đó là cái điều quan trọng nhất mà chúng tôi cần phải cảm ơn và xin thành thật cảm ơn. À, xin cảm ơn những lời nói thật chân tình của vị đại diện họ tộc nhà trai. Và để đáp từ, xin mời vị đại diện họ tộc nhà gái cũng có đôi lời xin được trân trọng kính mời. Kính thưa vị đại diện họ nhà trai, quý cô, quý cha bác và toàn thể quý quan khách hai họ. Hôm nay ngày hạnh phúc của hai cháu Lê Giang và Đức Thiệu. Chúng tôi họ nhà gái lại được quý họ nhà trai cho đến đây để chia sẻ niềm vui. Chúng tôi cũng cảm nhận được rằng đó là một niềm vui trọn vẹn vì ngày hôm nay các cháu của chúng tôi lại được làm con cháu của quý vị ở bên đây và cũng được quý vị cũng đã tiếp đón hết sức là tốt đẹp. Thế thì trong cái bữa tiệc ngày hôm nay quý vị lại đến đây để chia sẻ cái niềm vui này, chúng tôi đại diện cho nhà gái xin chân thành cảm ơn vị đại diện họ nhà trai, quý cô quý cha bác bên họ nhà trai và cầu chúc những gì tốt đẹp nhất đến với gia đình của hai họ và đặc biệt là cho các cháu trong cái đời sống gia đình. Và ước mong rằng chúng ta sẽ có những cái lời chúc để cho các cháu sống đời sống gia đình được trọn vẹn. Một lần nữa thay mặt cho họ nhà gái xin chân thành cảm ơn vị đại diện và quý họ nhà trai, chúng tôi xin hết lời. Một lần nữa xin cảm ơn những lời nói thật chân tình của vị đại diện của hai họ tộc. Và ngay giây phút này, Khánh Linh xin được mời hai vị đại diện chúng ta hãy cùng tiến lại gần nhau. Hãy cho một cái bắt tay, một cái ôm thật chặt để thắt chặt tình thông gia hai bên gia đình. Vâng, xin cảm ơn. Và tiếp theo nghi thức thì xin mời đôi Ngương chúng ta hãy cùng tiến tới bàn tiệc riêng của ban tổ chức để cùng khui cha rượu trăm banh đầu tiên chính thức khai mạc trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị, trong ngay giây phút này, Khánh Lê xin được mời quý vị chúng ta hãy cùng hướng mắt lên trung tâm sân khấu để cùng chứng kiến Đoàn Hương sẽ cùng chung tay rót những giọt rượu sấu sánh trên tháp lên. Thưa quý vị, có thể nói tháp ly tượng trưng cho sự chiến thắng. Và ngày hôm nay chắc hẳn rằng chú rể Đức Thiệu đã thật sự chiến thắng khi chiếm trọn được trái tim của cô dâu Lệ Giang. Trước sự một ngày vui, một ngày hạnh phúc, trước sự kiến nhân của tất cả quý vị cùng chung vui trong buổi tiệc ngày hôm nay. Chung tay rót chén rượu vào, rót đầy ngọn tháp, khát khao suy tình. Những ngày hương vị chung chung, ngọt ngào ấm áp, đôi mình có nhau. Và kính thưa quý vị, trước sự ngày vui, ngày hạnh phúc của đôi ngương, cha và mẹ của mình để tỏ lòng hiếu kính và biết ơn. Dâng lên cha, còn xin kính dâng lên mẹ. Xin cha mẹ uống ly và uống thật cạn để chúc mừng cho hạnh phúc lứa đôi. Nào xin mời quý vị chúng ta hãy cùng hưởng ứng. Tình cho một cách nghĩa dài trăm năm. Thánh Linh cũng xin gửi lời cho tất cả quý vị khách quý, xin chúc cho hai họ từ nay thương mãi càng thân, phòng gia lại càng gắn bó nhau hơn, lại có thêm dâu hiền và rể thảo, và có thêm những lời hay ý đẹp để góp ý xây dựng cho đôi ngương trên bước đường đời tương lai. Tiếp theo nghi thức, xin mời đôi ngương chúng ta hãy cùng chung tay cắt những chiếc bánh cưới thật ngọt ngào và xinh xắn. Hôm nay khi hai trái tim của hai bạn đã hòa cùng một nhịp, thì giờ đây trên đường đời, cho dù có đắng cay, có ngọt ngào, hai bạn sẽ cùng sẻ chia trên đường đời. Giữa mình với ta, bánh này sẽ được cắt ra, tuy hai mà một, trọn đời bên nhau. Nghe cô dâu và chú rể chúng ta nói với nhau như thế này: mắt anh to hay mắt em to, muốn biết thì hai đứa phải đo. Mắt chưa đo, môi đã chạm, môi chạm rồi mắt nhắm lại sau đo. Và ngay phút này, Khánh xin được mời quý vị sẽ cùng thưởng thức. Đôi ngương chúng ta sẽ thực hiện nghi thức đo mắt mà không cần máy đo điện tử, thưa quý vị. Xin mời đôi ngương chúng ta hãy cùng đối mặt vào nhau đi ạ. Và Khánh cũng xin tất cả quý vị hãy cùng cho một tràng vỗ tay thật dài để cổ động cho nụ hôn của đôi ngương trên sân khấu ngày hôm nay, được không ạ? Và xin mời Khánh xin được đếm từ 1 đến 3. Vì một lần nữa đã chứng kiến nghi thức thành hôn của đôi ngương trên sân khấu trong buổi tiệc ngày hôm nay. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Cùng nâng ly, 1, 2, 3, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, cháu đề bầu, mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc
cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi. Vô nè. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Chúc tình yêu cầu đời đôi
chàng trai đang cất bước ra đi. Bao bao niềm đau đang bồng con đứng trên đỉnh núi, trông mong người đi phương trời xa. Người đàn bà hoa đã chờ chồng nhìn nhau, nhưng người đó đã không quay về để đang sống qua thân mỏi mòn. Người đàn bà hoa đã khi nào thì trông còn xa xăm, câu chuyện đó sẽ mãi lưu truyền cho mai sau. Chuyện tình yêu trên khắp thế gian, chẳng sẽ không gì cho chân, làm gì chung tình yêu thôi. Tôi yêu người xưa đang hạnh phúc sống trong tôi, nhưng bóng ngày kia biết sẽ nặng trời, biết sẽ kia là họ cùng trong huyết thống. Trong vắng về số phận, chàng trai đã cất bước ra đi. Qua bao điều đau, nàng mồm con đứng trên đỉnh núi. Đông mong người đi, vượt trời xa. Người đàn bà hoa đã chờ người nông, nhưng người đó đã không quay về. Quên đi hết lần yêu anh đã trao cho em trong tận đáy lòng. Cuộc đời mà xa không đưa được đoạn đường em đi, anh nói sẽ hôn em khi gió đông về, mà giờ đây một mình em đứng trong mưa. Anh nhớ lần đầu tiên trông thấy nụ cười mà em sao cho người lạc đường yêu đương. Anh biết từ đây anh sẽ bớt em, con tim thật lòng với em. Tình yêu hơn
ngàn lần xin tha thứ. Xin lỗi em, ngàn lời xin lỗi em. Quên đi hết lần yêu, anh đã làm sao cho em trong tận đáy lòng. Mưa lấp vai em hay nước mắt em, anh lại muốn em làm hết yêu thương. Xin hãy quên đi một giấc mơ buồn, xin hãy quên anh một kẻ đã từng chìm trong say đắm lạc lối yêu thương. Làm sao em biết tình ta thế này? Làm sao em biết ngày em ra đi? Làm sao em biết em đã lừa dối? Làm sao em biết tim em ngày mai hai lối tình tan vỡ rồi? Ngày mai nhức nhối mình đã đơn côi. Ngày mai bóng tối vây quanh đời tôi. Ngày mai tan lễ anh. Thôi ta đành nhìn em cất bước, nước mắt đau tôi lấm quất chân em. Thôi anh về nhặt chút thương, quên từng ngày đau đầy yêu thương. Một mình anh lang thang trên phố, từ đêm xuống gọi em quay về. Một mình anh lang thang trên phố. Hôm nay là ngày vui của hai con, mẹ cũng chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc và cũng xin tặng cho hai con một ca khúc. Xin mời hai họ và các bạn trẻ cùng nâng ly.
phúc của hai em Thiệu và Lệ Giang. Anh Phong xin gửi đến một nhạc phẩm, đó là bài Một Tình Yêu. Cho chúng tôi đến đây để được chia sẻ niềm vui, để cầu chúc cho hai bạn trẻ Đức Thiều và Lệ Giang trong đời sống gia đình được hạnh phúc. Thế thì chúng tôi cũng ước ao rằng
con cái chúng tôi được sống nơi gia đình của quý vị ở đây, cũng sẽ được những sự nâng đỡ và giúp đỡ để cho con cháu của chúng tôi hòa nhập với hoàn cảnh gia đình của quý vị, và ước mong rằng con cháu chúng tôi sẽ là những bông hoa tô thắm thêm cho gia đình của hai gia tộc chúng ta mỗi ngày một tốt đẹp. Và một lần nữa, thay mặt cho nhà gái, xin chân thành cảm ơn vị đại diện họ nhà trai và quý cô, quý cha bác bên họ nhà trai cùng toàn thể quan khách đã đến đây chia sẻ niềm vui này. Và giờ phút đây thì chúng tôi cũng được ăn no uống đủ, cũng xin chân thành cảm ơn, và cũng cảm ơn tất cả mọi người đã giúp đỡ cho cái buổi tiệc ngày hôm nay được hết sức trọn vẹn. Và chúng tôi xin cáo từ, xin vị đại diện họ nhà trai thương và giúp đỡ. Vâng, thưa vị đại diện họ nhà gái, xin thành thật cảm ơn vị đại diện đã trong cuộc hôn nhân của hai chi tộc này. Xin thành thật có nói như là cùng vì nhờ vị đại diện cùng tất cả quý vị cha bác tiên tộc trưởng cùng vâng, nhất là ông bà ông cố cũng như thân phụ mẫu của cháu râu chúng tôi đã tận tình giúp đỡ, tạo mọi điều kiện chúng tôi tổ chức cuộc lễ cưới thật tốt đẹp. Chúng tôi chẳng nói gì, xin chân thành cảm ơn và xin quý vị cáo lỗi nếu có điều gì sơ suất trong vấn đề chúng tôi đã đúng thế này thì phải chịu vậy thôi, để xin quý vị tha thứ và xin chúc quý vị thường lộ bình an. Anh bỗng nhớ